xe điện nha các bạn, điện 2 luôn nha. Lóc nha. Bữa nay là quay cái chiếc xe phụ của anh này. Đấy, xe điện nha các bạn, điện 2 luôn nha. Điện nổ chưa? Máy nha. Đó, điện 2 tem lửa. Thời gian son. Lóc. Nắp nồi còn mới luôn, sơn zin luôn. Nồi mới sơn zin luôn, bồn zin luôn. Đây sơn zin luôn. What the hell? Trong hang này nè. Mập lửa.